Chào mừng mọi người đã đến với phần 2 của video animation đơn giản nhất cho mọi nhà. Nếu mọi người thích video này, nhớ like và subscribe nhé. Hoặc mọi người có thể donate cho mình một ly cà phê để ủng hộ mình nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Chúng ta sẽ bắt đầu trang trí cho ruộng và núi. Mình sẽ Shift A, thêm một plane mới. Bấm N, tăng Y lên 90 để lật plane lên. Cũng trong Shader Editor, bấm New, xóa Principal BSDF, Shift A để thêm một Texture Image, thêm Noise Texture, thêm Color Ramp, thêm Mix Color, cũng đổi mục A thành màu xám đậm, B đổi thành màu xám nhạt và nối như mình đang làm. Ở mục Image Texture, bấm New, New Image. Sau đó chỉnh các thông số của Noise Texture để tạo hiệu ứng ngưng ý. Vào Texture Pen, mình sẽ tô màu nền. Rồi quay lại Layout để chỉnh sửa một tí sao cho giống mẫu nhất. Quay lại Texture Pen, mình sẽ chọn màu đậm hơn để vẽ chi tiết. Và mình thấy là hình của mình đang bị lỗi chiều xoay, nên mình sẽ vào UV để sửa. Bấm A để chọn tất cả và bấm R để xoay về đúng chiều của nó. Và rồi cứ tiếp tục vẽ chi tiết cho thửa ruộng của chúng ta. Tiếp theo mình sẽ di chuyển plane vừa vẽ vào khung hình. Chọn phần trên của plane để kéo nghiêng về phía bên phải. Quay về Object Mode, Shift D để nhân đôi lên. Bấm Copy để sao chép các nốt đã thêm. Ở Image Texture, chọn New Image để tạo hình vẽ mới. Sau đó vào Texture Pen để tô màu. Cũng làm tương tự. Tiếp tục Shift D để tạo hình cho các thửa ruộng còn lại. Bấm Tab vào Edit Mode. Bấm Ctrl R để tạo vòng cắt. Sau đó chọn phần trên, bấm X để xóa đi. Đối với thửa ruộng màu vàng thì chúng ta sẽ copy material, bấm New Image và tô màu vàng cho nó. Để dễ hơn, chúng ta sẽ vào mục Stroke, đổi Space thành Line để vẽ các đường thẳng. Cũng Ctrl R để tạo hình. Làm tương tự với phần ruộng màu xanh đậm. Đối với núi, mình sẽ Shift D ruộng màu xanh đậm. Bấm X để xóa phần núi trước đó. Di chuyển ruộng màu xanh đậm vào vị trí của núi. Thêm Subdivision Surface để tạo độ mềm mại. Bấm Ctrl R để tạo hình. Animation không nhất thiết phải có một environment background công phu. Nhiều khi việc tận dụng cách sắp xếp trong khung hình cũng tạo ra hiệu ứng tương tự nhưng lại ít dung lượng hơn. Nên mọi người cứ tùy theo mục đích mà linh hoạt nhé. Tiếp tục ghép các màu ruộng lại để tạo hình cho núi.
Ngoài ra mình có nhận dạy Blender cơ bản dành cho các bạn nào mới làm quen với Blender hoặc muốn hướng dẫn làm những model cơ bản một cách chi tiết nhất. Nếu bạn nào có nhu cầu thì liên hệ với link Facebook ở caption bên dưới nha. Mình sẽ thêm len để tạo hình cho tia sáng trên cửa sổ. Cũng tạo material và thêm node transparent để tạo hiệu ứng trong suốt như mình đang làm. Vào material ở một render method đổi thành blended để trông trong suốt hơn. Mình quên quay phần này nên các bạn thông cảm nha. Vào chế độ timeline, chọn tất cả thửa ruộng và tròn lại với nhau. Vào modifiers, thêm array. Chuyển sang tạ độ Z. Bật Recall, di chuyển để xác định vị trí đầu tiên. Kéo timeline lên 100. Di chuyển thửa ruộng để xác định vị trí thứ hai ở frame 100. Tương tự với frame 200. Và đây là kết quả. Giờ thì các bạn cứ tăng giảm số frame hay tốc độ tùy ý thích. Với cối xe gió, nếu các bạn làm xoay cơ bản thì nó sẽ bị xoay loạn lên hết luôn. Ngoài ra cũng có thể đưa góc nhìn về chính diện rồi chỉnh thủ công từ từ lại thì hơi cực, nên mình quyết định sẽ Shift D và dựng lại một cái mới luôn cho nó gọn. Xoay cối xe gió về tại độ X. Shift A để tạo hình lại cho cánh quạt. Để cánh quạt quay đúng trọng tâm thì mình sẽ điều chỉnh một tí. Các bạn giữ Shift, click chuột phải để đưa trỏ chuột tọa độ về chính giữa. Tiếp tục click chuột phải vào cánh quạt, chọn Convert to 3D Cursor để trọng tâm đưa về trỏ tọa độ. Khi đó, các cánh quạt được Shift D đều sẽ được xoay xung quanh trọng tâm. Join 3 cánh quạt lại với nhau. Giữ Ctrl, chọn quạt và thân cối xoay. Bấm Ctrl B, chọn Object Keep Transform. Quay về chính diện. Bấm R để xác định xem trục nào sẽ thay đổi khi xoay. Và nhập thăng frame để tự động xoay theo trục đó. Các bạn có thể giảm tốc độ bằng cách thêm dấu chia cho một con số. Rồi di chuyển về vị trí ban đầu. Nhờ đó mà dù các bạn có chỉnh cối xe gió theo hướng nào đi chăng nữa thì cánh quạt cũng sẽ được quay theo trục của cối xe gió.
Và giờ thì cứ copy thêm một cối xay gió nữa. Về phần núi mình sẽ join lại với nhau và tạo chuyển động nhỏ cho nó. Đối với phần đầu của vịt thì mình sẽ apply tất cả các modifiers trừ subdivision surface và join tất cả lại với nhau. Sau đó click chuột phải, chọn Convert to Center of Mass Surface. Và cứ tương tự bật Record, xoay và kéo timeline để tạo chuyển động cho đầu. Lặp lại tương tự với cối xay gió và bầu trời. Và nếu bạn để ý kỹ thì các chuyển động của chúng ta đang có những cái điểm chậm chứ không chuyển động đồng đều. Nên mình sẽ vào Graph Editor để điều chỉnh nó. Chọn một vật bạn đã thêm chuyển động. Chọn tất cả các điểm trên đồ thị. Click chuột phải vào Interpolation, chọn Liner để đưa đồ thị về đường thẳng. Làm tương tự với tất cả object còn lại. Chuyển sang chế độ Render Review. Shift A để thêm sun. Đưa về chính diện. Chúng ta sẽ thấy các object đổ bóng qua lại cho nhau làm mất đi thẩm mỹ. Nên mình sẽ chọn object bất kỳ, vào mục Object, vào Visibility, tắt Shadow. Làm tương tự với các phần bị đổ bóng. Tăng số lượng xanh lên để có hiệu ứng ánh sáng ưng ý. Và Output, chỉnh đường link lưu trữ. Đổi PNG thành video, rồi mở Render, chọn Render Animation. Và đây là kết quả của chúng ta. Mình mong là video này sẽ hữu ích cho mọi người. Và nếu mọi người thích video này, nhấn like và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye.